Có một sai lầm vô cùng tàn nhẫn và vô hình đang từ từ tước đi vị thế của hàng triệu nhân viên văn phòng ở thời điểm hiện tại. Rất nhiều người đi làm sẽ bị thay thế hoặc cho ra rìa, không phải vì họ vô dụng, cũng không bị tụt lại vì công cụ trí tuệ nhân tạo quá siêu việt, mà họ thua vì một điểm yếu cực kỳ con người. Họ bị nghiện cảm giác chắc ăn. Điều khốc liệt nhất của kỷ nguyên mới này không chỉ dừng lại ở tốc độ tiến hóa của công nghệ, mà tàn nhẫn nhất ở chỗ thị trường và giới chủ doanh nghiệp sẽ không bao giờ kiên nhẫn đứng chờ bạn cảm thấy sẵn sàng, rồi mới bắt đầu thay đổi luật chơi. Hầu hết những người đang đi làm ổn định vẫn vô thức giữ một tư duy phòng thủ của nền kinh tế cũ. Khi nghe thấy một sự đổi thay lớn, chẳng hạn như máy móc bắt đầu làm thay công việc viết lách, phân tích dữ liệu hay vẽ đồ họa, xu hướng bản năng của đa số chúng ta là lùi lại một bước, khoanh tay đứng nhìn và chờ mọi thứ rõ ràng hơn. Chúng ta tự nhủ, cứ để xem mọi người quanh mình ứng dụng ChatGPT thế nào, rồi mình hẵng vào học cũng chưa muộn. Có một cái bẫy rất êm ái và lịch sự đang được giăng ra ở đây. Nhiều người đi làm vẫn đang đọc tin tức, vẫn đang quan sát rất nghiêm túc thay vì phủ nhận. Nhưng khốn nỗi, họ đang quan sát chỉ để đợi sự mập mờ tiêu tan. Vấn đề là, vào đúng giây phút mà mọi khía cạnh công nghệ trở nên rõ ràng và vị trí nghề nghiệp vào phòng an toàn, thì bạn cũng chẳng còn giữ lại chút lợi thế cạnh tranh nào nữa. Bạn đã trở thành một nhân sự phổ thông. Vì sao kỷ nguyên AI lại trừng phạt kịch liệt sự chậm trễ này? Bởi vì AI đã nén thời gian phản ứng của toàn bộ cấu trúc xã hội lại. Doanh nghiệp và những người cầm vốn cực kỳ thực dụng. Họ đã âm thầm tính toán cắt bỏ bộ phận cồng kềnh và phân bổ lại dòng khối lượng công việc ngay tức khắc. Chỉ vài ngày, sau khi nhận ra một mô hình AI có thể gánh vác phần lớn thao tác lặp đi lặp lại. Nhưng tâm lý của khối lao động thì lại dịch chuyển chậm hơn cực kỳ nhiều. Hàng triệu người đi làm vẫn đang ngồi đợi công ty tổ chức lớp đào tạo bài bản, đợi phòng nhân sự ra một bản mô tả công việc mới mẻ và an toàn để mình yên tâm cống hiến. Sự đứt gãy chí mạng nằm ở đây. Hệ thống vận hành thì cần tái cấu trúc ngay lập tức. Nhưng nhân sự lại cần thời gian để bứt mình ra khỏi khu vực thoải mái. Và trong khoảng vênh đó, thị trường sẽ phạt nặng phe đi chậm. Đứng yên không còn là hành vi cẩn trọng mà là tự hạ cấp. Vậy thì những ai sẽ là người bị đánh giá lại, hoặc tệ hơn, bị loại bỏ đầu tiên? Mũi dùi đầu tiên nhắm vào những kẻ coi bản mô tả công việc hiện tại là vùng đất bất khả xâm phạm. Đó là những người chỉ muốn làm đúng phần việc cũ, xử lý văn bản như một cỗ máy suốt 10 năm không đổi, phó mặc tương lai cho một chức danh. Nhóm thứ hai rơi vào bẫy học trong bóng tối. Họ tải đủ ứng dụng AI, tối nào cũng đọc hàng trăm chỉ dẫn, nhưng không bao giờ chủ động mang nó vào quy trình thực tế ở công ty. Trong mắt một thị trường lạnh lùng, nếu bạn có công cụ mới nhưng không chứng minh bằng đầu ra thực tiễn, thì bản chất bạn vẫn giống hệt kẻ chưa từng nâng cấp năng lực. Thích nghi không có nghĩa là phải xin nghỉ việc 6 tháng để lấy một chứng chỉ kỹ sư phần mềm rồi mới rón rén quay lại thị trường. Thích nghi là dám cầm lên một công cụ còn đầy lỗi, đưa thẳng nó vào giải quyết mớ rắc rối của công việc thực tại, làm sai quy trình một chút, tự đúc rút kinh nghiệm. Ngay lúc bạn vẫn đang bám chặt vào bánh xe thị trường đang lăn. Khái niệm hãy chờ bao giờ sẵn sàng đã chết hoàn toàn. Đừng đợi đến khi thấy mình tự tin tuyệt đối mới thử bước qua công cụ mới. Hãy tự cứu mình bằng cách tiến gần hơn, sát hơn đến những khâu mà công việc thực sự chạm tới điểm nóng. Nơi sản phẩm chạm tay khách hàng. Nơi quyết định kinh doanh được chốt hạ mang lại doanh thu. Nơi bạn có thể cầm kết quả phân tích lạnh lẽo từ AI rồi bồi thêm phán đoán gai góc của một con người bằng xương bằng thịt để cản lại rủi ro cho công ty. Có một nguyên tắc sinh tồn rốt ráo cuối cùng mà mọi sự nghiệp đều phải thuộc nằm lòng. Thời đại AI không bắt bạn đoán trúng mọi kịch bản tương lai. Nhưng nó sẽ phạt tàn nhẫn những ai cố kìm chân, đợi bằng được cảm giác an toàn rồi mới di chuyển. Trong một guồng quay kinh tế đang tự định giá lại mọi giá trị, thứ cứu lấy đường sống của bạn không bao giờ là sự chuẩn bị hoàn hảo. Nó nằm ở khả năng dám xoay người sớm hơn đám đông một nhịp chân. Ngay từ giây phút luật chơi chỉ vừa mới thì thầm thay đổi. Bạn đang quan sát cùng Life Under AI. Hãy đăng ký kênh để nhắc nhau đừng bao giờ ngừng vận động. Bởi vì có những ngày đứng im để chờ đợi chính là một quyết định đắt đỏ nhất bạn từng chót đưa quyền lựa chọn.